một phiên bản là đột cái đuôi đèn đơn giản. Đây, bao gồm một xi lanh thôi. Nó hiện tại là vẫn đang làm thủ công, bán thủ công rất là nhiều. Một xi lanh hơi. Ở đây đang sử dụng 4 cân hơi, gần 4 cân hơi, 3,5 cân. Gần 4 cân hơi. Đây. Rất đơn giản và hiệu quả. Đó.